Các bạn thân mến, hôm nay chúng ta cùng suy ngẫm về một chủ đề gần gũi nhưng đầy sức mạnh: sự cô độc, chìa khóa để thống trị cuộc đời. Đại bàng sải cánh độc hành trên bầu trời của hành trình riêng nó, còn cừu thì theo bầy đàn chen chúc nhau tranh từng miếng cỏ, chờ xẻng lông xẻ thịt. Nếu bạn đang cảm thấy cô đơn, hãy chúc mừng chính mình. Bạn đang sở hữu một siêu năng lực mà 99% đám đông ngoài kia đang tìm khát nhưng không dám nắm lấy. Của nhân ta có câu: một cây làm chẳng nên non, nhưng ba người phụ nữ thành cái chợ. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá rằng đôi khi một cây độc lập mới thực sự vươn tới đỉnh cao. Những kiếm khách, những thánh nhân đều đơn độc trên hành trình của riêng mình. Video này sẽ giúp bạn tái định nghĩa cô đơn và cô độc, biến khoảng thời gian một mình thành giai đoạn nghiên cứu và phát triển cho chính cuộc đời bạn. Đừng sợ bị bỏ rơi, hãy sợ hòa tan vào đám đông và đánh mất bản sắc của riêng mình. Hãy đi ngược lại đám đông ngoài kia, hỡi những người vĩ đại của chúng ta trong tương lai. Chúng ta cùng lắng nghe và chiêm nghiệm 5 bài học ý nghĩa nhất từ video này. Chỉ cần áp dụng, bạn sẽ thấy cuộc đời thay đổi kỳ diệu, từ một con cừu trong bầy đàn thành một con đại bàng sải cánh tự do. Bài học thứ nhất: phân biệt cô đơn, khoản nợ xấu và cô độc, khối tài sản vàng. Đây là nền tảng quan trọng trong cuộc đời chúng ta. Cô đơn là trạng thái phá sản cảm xúc. Khi bạn ở một mình nhưng tâm trí lang thang, trống rỗng, luôn khao khát sự chú ý từ bên ngoài. Như ông bà ta dạy, ăn xin tình cảm, mãi mãi nghèo hèn. Bạn trở thành kẻ đi vay nặng lãi, cảm xúc, phụ thuộc vào đám đông để lấp đầy khoảng trống. Ngược lại, cô độc là trạng thái thặng dư nội lực. Khi bạn tự nguyện một mình để tái cấu trúc bản thân, bạn không thiếu thốn mà thấy sung túc, như một vương quốc tự trị. Hãy tưởng tượng một người ngồi cà phê, lo âu lướt điện thoại, chờ thông báo, đó là sự cô đơn phá sản. Còn người thong thả đọc sách, ánh mắt kiên định, đó là cô độc của đế chế đang trỗi dậy. Độc hành giúp bạn bay cao hơn. Khi bạn làm chủ cô độc, bạn tự sản xuất niềm vui, bảo toàn năng lượng để đầu tư vào bản thân. Chỉ cần thay đổi góc nhìn này, bạn sẽ thấy cô độc không phải là hình phạt mà là đặc quyền của kẻ mạnh. Bài học thứ hai: đám đông là bẫy tầm thường, hãy thoát ly để tạo sự khan hiếm. Đám đông ồn ào chỉ là những con cừu tìm hơi ấm để che đậy sự trống rỗng. Từ nhỏ chúng ta bị nhồi nhét rằng phải quan hệ rộng, phải nhậu nhẹt để thành đạt. Nhưng thực tế tàn khốc, những tỷ phú, nhà phát minh vĩ đại dành thời gian cô độc trong phòng làm việc, không phải trong quán nhậu. Ông bà ta có câu: buôn có bạn, bán có phường. Nhưng nếu phường toàn là những kẻ tiêu sản, bạn sẽ lỗ vốn thời gian. Bạn có biết quy luật trung bình cộng? Bạn là trung bình của 5 người dành nhiều thời gian nhé. Nếu bạn chơi với những kẻ than vãn, bạn sẽ thành nạn nhân thứ 6. Ngược lại, tách khỏi đám đông, bạn tạo sự khan hiếm, như một phiên bản giới hạn, giá trị tăng vọt. Hãy kiềm chế nỗi sợ bị bỏ lỡ, FOMO. Coi sự vắng mặt là một món quà cho những kẻ không xứng đáng. Làm được điều này, bạn không chỉ giàu về tài chính, mà còn giàu về nội lực, biến mình thành nam châm thu hút cơ hội. Bài học thứ ba: kích hoạt chế độ tu hành, biến một mình thành AD cuộc đời. Đây là bí quyết cao nhất để ảnh hưởng đến chính mình. Chế độ tu hành không phải lên núi cạo đầu, mà là đóng cửa, cắt giảm nhiễu loạn để nâng cấp bản thân. Như một tập đoàn thô lỗ ngừng hoạt động bề nổi, dồn lực vào nghiên cứu sản phẩm đột phá. Của nhân dạy, dục tốc bất đạt, muốn nhanh thì không đạt. Hãy chậm lại để rèn luyện. Hãy tắt thông báo, xóa ứng dụng vô bổ, từ chối nhậu nhẹt, chấp nhận mang tiếng lập dị để bảo toàn thời gian. Trong sự im lặng, bạn mài sắc kỹ năng, đọc sách để nạp dữ liệu, tập luyện để rèn kỷ luật. Kết quả, lãi suất kiếp phát huy. Bạn đào mỏ tiềm năng chính mình. Khi đối diện con quỷ bên trong, nỗi sợ, tự ti, bạn đang kiểm toán nội bộ, cắt bỏ khối u tư duy độc hại. Làm được vậy, bạn đạt được tự do tài chính tinh thần, biến cô độc thành lò luyện kim cho bản lĩnh bất khả xâm phạm. Bài học thứ tư: cắt lỗ mối quan hệ tiêu sản, xây dựng quan hệ chất lượng. Bạn có biết nguyên tắc Pareto, nguyên tắc 80-20, khẳng định rằng khoảng 80% kết quả lợi ích hay hậu quả đến từ 20% nguyên nhân hoặc nỗ lực chủ chốt.
Bạn có dám mở danh bạ ra và áp dụng nguyên tắc này? Nguyên tắc Pareto: 80% bạn bè là những người hút năng lượng. Chỉ có 20% mang lại giá trị thật sự cho bạn. Hãy mạnh dạn xóa, hủy kết bạn, không sợ bạc béo. Như ông bà ta dạy, gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Chúng ta sống trong xã hội hiện nay như những con cua trong xô. Khi bạn ngoi lên, đám đông sẽ lôi bạn xuống bằng ghen tị, dè bỉ. Tiếng sủa của những con chó không cản được bước người độc hành. Ngược lại, cô độc là bộ lọc thông minh, giữ lại những người cùng tần số. Liên minh chiến lược dựa trên giá trị thật. Đừng dựa vào quan hệ xã giao lỏng lẻo. Hãy xây dựng từ nội tại. Khi bạn đủ mạnh, quan hệ chất lượng sẽ tự tìm đến, biến bạn từ hạt cát thành ngọn núi. Bài học thứ 5. Cô độc là đầu tư sinh lời nhất. Từ đại bàng độc hành đến thống trị. Cô độc biến bạn từ tiêu thụ giá trị thành kiến tạo giá trị. Như đại bàng bay một mình vì không chim sẻ nào đủ trình. Bạn muốn ngồi vị trí không ai ngồi, phải chịu cảm giác không ai chịu. Các tỷ phú thành công tự thân trên thế giới này, họ đều ẩn mình trong gara, chịu sự cô độc để tạo ra sản phẩm thay đổi thế giới. Khi bạn tỏa sáng, đám đông sẽ bu vào xin ánh sáng. Hãy ôm lấy cô độc, biến nó thành vũ khí bí mật. Đóng cửa, bắt đầu tu luyện hôm nay. Sự thành công sẽ là câu trả lời ngọt ngào nhất. Các bạn thân mến, 5 bài học này không phải là lý thuyết suông, mà là chìa khóa để bạn từ con tốt đen thành quân vương. Sự cô độc không phải là hình phạt, mà là đặc ân của Thượng Đế dành cho kẻ được chọn. Cuộc đời này ngắn lắm, đừng để đám đông kéo bạn xuống tầm thường. Hãy mở lòng với cô độc, sống chân thành với bản thân. Vì khi bạn mạnh mẽ, chính bạn sẽ là người hạnh phúc nhất. Hôm nay, hãy bắt đầu từ việc nhỏ, cắt một mối quan hệ tiêu sản, dành 1 giờ cô độc để đọc sách. Cuộc đời bạn sẽ thay đổi đẹp đẽ hơn rất nhiều. Video này không dạy bạn thắng đám đông, mà dạy bạn yêu thương chính mình và thống trị vận mệnh. Bạn nghĩ sao về 5 bài học này? Hãy chia sẻ ở phần bình luận dưới nhé. Mình chúc các bạn một ngày đầy nỗ lực và những quyết định dũng cảm. Hẹn gặp lại các bạn.